Cả nước có 24.623 F0, Quảng Ninh là tỉnh đầu tiên tiêm cho trẻ 5 đến 11 tuổi. Ngày 13 tháng 4, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới tăng 1.819 trường hợp so với ngày hôm qua. 63 tỉnh thành ghi nhận 24.623 F0, Bộ Y tế cũng nhận định dịch COVID-19 đang được kiểm soát. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 4 đến 16 giờ ngày 13 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 24.623 ca nhiễm mới, tăng 1.819 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 19.823 ca trong cộng đồng. Số mắc mới tại Hà Nội giảm sâu còn 1.727 F0 trong ngày, tiếp đó là Phú Thọ, 1.627, Vĩnh Phúc, 1.147, Nghệ An, 989, Yên Bái, 972, Đắk Lắk, 943, Quảng Ninh, 914, Hải Dương, 897, Bắc Kạn, 850, Thành phố Hồ Chí Minh, 848, Tuyên Quang, 779, Lào Cai, 752, Bắc Giang, 730, Thái Nguyên, 566, Lâm Đồng, 562, Cao Bằng, 548, Lạng Sơn, 513, Thái Bình, 511, Quảng Bình, 472, Hưng Yên, 464, Bắc Ninh, 434, Sơn La, 425, Hòa Bình, 422, Nam Định, 390, Đà Nẵng, 383, Tây Ninh, 357, Quảng Trị, 336, Lai Châu, 316, Gia Lai, 287, Cà Mau, 286, Hà Tĩnh, 286, Bình Dương, 260, Bình Phước, 255, Vĩnh Long, 248, Ninh Bình, 245, Quảng Nam, 239, Hà Nam, 238, Quảng Ngãi, 237, Điện Biên, 235, Bà Rịa, Vũng Tàu, 228, Bình Định, 169, Hải Phòng, 169, Bình Thuận, 149, Thanh Hóa, 136, Đắk Nông, 136, Bến Tre, 135, Hà Giang, 118, Thừa Thiên Huế, 116, Khánh Hòa, 98, Phú Yên, 88, Kiên Giang, 81, An Giang, 61, Long An, 59, Trà Vinh, 58, Bạc Liêu, 32, Đồng Tháp, 32, Kon Tum, 22, Sóc Trăng, 17, Đồng Nai, 15, Cần Thơ, 4, Ninh Thuận, 4, Hậu Giang, 3, Tiền Giang, 3, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Giang, -282, Lào Cai, -236, Hà Nội, -215, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Dương, +377, Phú Thọ, +243, Vĩnh Phúc, +232. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 31.181 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.297.587 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 104.128 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.289.840 ca, trong đó có 8.768.177 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.527.942, Thành phố Hồ Chí Minh 603.976, Nghệ An 418.676, Bình Dương 382.112, Bắc Giang 377.326. Về tình hình điều trị, trong ngày có 13.887 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.770.994 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.205 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 897 ca, thở oxy dòng cao HFNC 115 ca, thở máy không xâm lấn 32 ca, thở máy xâm lấn 158 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 4 ghi nhận 20 ca tử vong tại Bạc Liêu, 3 ca trong 2 ngày, Cần Thơ 3, Kiên Giang 3, Đồng Nai 2, Đồng Tháp 2, Bắc Kạn 1, Bắc Ninh 1, Bến Tre 1, Hậu Giang 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Phú Yên 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 24 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.878 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 12 tháng 4 có 214.550 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 208.810.706 liều. Về tình hình tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, bắt đầu từ ngày mai, ngày 14 tháng 4, Việt Nam sẽ triển khai tiêm chủng cho nhóm đối tượng này. Quảng Ninh là địa phương đầu tiên tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ, sau đó, chiến dịch sẽ được triển khai trên toàn quốc.